Bạn có biết đòn bẩy không chỉ là một công cụ giúp bạn khuếch đại lợi nhuận, mà nếu dùng sai, nó còn có thể xóa sổ tài khoản của bạn chỉ trong vài phút. Hiểu đúng về đòn bẩy, sử dụng hiệu quả nó chính là một cách tuyệt vời nhất để bạn tận dụng ưu thế của giao dịch Forex so với những hình thức giao dịch tài chính khác, giúp bạn có thể kiếm tiền hiệu quả hơn. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá cách sử dụng đòn bẩy trên sàn IC Market một cách an toàn và hiệu quả dành cho cả trader mới lẫn trader đã có nhiều kinh nghiệm. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu đòn bẩy là gì và tại sao nó quan trọng. Đòn bẩy hay là leverage, nó là công cụ cho phép bạn kiểm soát một khối lượng giao dịch lớn hơn nhiều so với số vốn thật mà bạn có. Ví dụ, bạn có 1.000 đô và dùng đòn bẩy 1/100, bạn có thể giao dịch khối lượng trị giá tới 100.000 đô. Cái lý do để đòn bẩy nó quan trọng là bởi vì nhờ đòn bẩy bạn có thể kiếm được lợi nhuận đáng kể, kể cả khi thị trường chỉ biến động 1 đến vài pip. Và đây nó chính là ưu thế mà sàn IC Market mang đến cho bạn. Về các cái mức đòn bẩy phổ biến ở trên sàn IC Market thì bạn có thể nhìn thấy ở trên màn hình đây. Trên sàn IC Market các bạn có thể sử dụng đòn bẩy từ 11 cho đến 1/1000. Đây là một cái mức đòn bẩy rất là cao so với nhiều sàn khác. Tuy nhiên, về cái vấn đề đòn bẩy này thì các bạn cũng lưu ý, đó là nó còn tùy thuộc vào cái sản phẩm mà các bạn giao dịch. Nó là Forex, hàng hóa, chỉ số hay là sản phẩm crypto. Thông thường thì với các cái sản phẩm crypto thì cái đòn bẩy tối đa mà sàn cung cấp nó sẽ nhỏ hơn cái con số này. Mặc dù là trong tài khoản vẫn ghi là 1/1000 nhưng mà thực tế cái đòn bẩy sử dụng nó có thể là nhỏ hơn. Và ngoài ra thì cái đòn bẩy nó còn phụ thuộc vào cái số vốn trong tài khoản của bạn. Thông thường thì với tài khoản lớn sẽ bị giảm đòn bẩy tự động do sàn giảm rủi ro cho các trader. Chính vì vậy cho nên trước khi giao dịch bạn hãy kiểm tra kỹ đòn bẩy đang được áp dụng với từng sản phẩm. Tìm hiểu về ảnh hưởng của đòn bẩy đến vốn và rủi ro thì ở đây tôi sẽ giới thiệu đến các bạn trực tiếp trên hai cái tài khoản mà tôi đang tạo với hai cái đòn bẩy khác nhau. Với cái tài khoản này thì cái đòn bẩy tôi đang sử dụng nó là 1/1000 và các bạn thấy cái khối lượng giao dịch của tôi là 0,1 lot. Thì nhìn vào cái thông số phía dưới này các bạn có thể thấy luôn này. Cái margin của nó là 33,8 đô. Còn cái free margin là hơn 1.000 đô. Số vốn ở đây thì nó là 1.000 đô thôi. Tuy nhiên các bạn thấy là hiện tại thì cái lệnh này nó đang còn lãi. Thành ra là cái free margin nó lớn hơn 1.000 đô như thế này. Cái mức margin level thì nó bằng hơn 3.000%. Và sang cái tài khoản thứ hai thì với cái tài khoản này tôi sử dụng cái đòn bẩy là 1/100. Đó. Và các bạn nhìn thấy ở đây cũng là cái khối lượng giao dịch 0,1 lot. Nhưng cái số tiền mà tôi phải dùng để ký quỹ đó là 338,05 đô. Và cái free margin ở đây thì nó nhỏ hơn. Ở chỗ này thì nó có chênh lệch một chút. Tuy nhiên thì các bạn có thể thấy được luôn đó là cái free margin. Free margin này thì nó chính bằng cái số tiền ở đây cộng với cái số tiền này trừ đi cái phần tiền ký quỹ. Đó thì nhìn vào hai cái tài khoản này thì các bạn có thể thấy được luôn đó là với những cái tài khoản khác nhau thì cái phần margin này nó sẽ là khác nhau. Và các bạn hình dung khi các bạn sử dụng một cái tài khoản với cái đòn bẩy lớn thì rõ ràng với cùng một số vốn các bạn có thể giao dịch với những cái khối lượng lớn hơn. Khi các bạn giao dịch với những cái khối lượng lớn hơn thì rõ ràng thị trường nó biến động một chút thôi thì cái phần tiền mà các bạn thu được ở đây nó sẽ lớn hơn rất là nhiều. Nói về cái phần tiền thu được nó lớn hơn này thì ở đây chúng ta đang nói về cái chiều hướng tốt thôi. Đó là khi mà cái lệnh của chúng ta nó giao dịch đúng theo cái xu hướng của thị trường. Thế còn trong trường hợp cái lệnh chúng ta thực hiện giao dịch nó lại ngược xu hướng với thị trường. Đấy, chẳng hạn ở đây tôi không thực hiện một cái lệnh bán mà tôi thực hiện một cái lệnh mua. Thì rõ ràng cái số tiền mà tôi bị mất mát đi nó cũng sẽ lớn hơn rất là nhiều so với việc tôi giao dịch một cái khối lượng giao dịch thấp. Đó. Và trong trường hợp các bạn sử dụng cái đòn bẩy cao, các bạn không kiểm soát tốt cảm xúc của mình, các bạn có thể giao dịch những cái lệnh với cái khối lượng lớn. Chính vì lẽ đó nó sẽ làm cho cái tài khoản của các bạn nó càng nguy hiểm hơn. Nhìn vào đây thì các bạn cũng thấy được luôn đó là cái tính chất hai mặt của việc sử dụng đòn bẩy. Nó có tính chất hai mặt như thế, nhưng thực chất thì cái việc sử dụng đòn bẩy cao nó có nguy hiểm hay là không thì hoàn toàn là do chúng ta mà thôi. Việc các bạn sử dụng một cái đòn bẩy cao giống như cái tài khoản này, đó là đòn bẩy 1/1000, thì các bạn hoàn toàn có thể giao dịch những cái khối lượng thấp, đúng không ạ? Không ai bắt các bạn giao dịch những cái khối lượng lớn cả.
Mặc dù ở đây cái số tiền dư rất là nhiều nhưng mà chúng ta vẫn để đó, chúng ta không giao dịch những cái khối lượng lớn. Nói như vậy, tuy nhiên cái quá trình các bạn sử dụng các cái đòn bẩy với các cái tài khoản giao dịch thực của các bạn ấy thì rất là lưu ý, đó là với những bạn mới, khi mà các bạn chưa thực sự kiểm soát tốt cảm xúc của mình thì tốt nhất là các bạn nên sử dụng những cái đòn bẩy nhỏ thôi. Bởi vì một cái đòn bẩy lớn với cái số dư free margin còn nhiều như thế này, các bạn có thể giao dịch những cái khối lượng lớn. Các bạn không kiểm soát được cảm xúc, quá là ham để có thể kiếm tiền nhanh thì rõ ràng nó sẽ rất là nguy hiểm. Bởi vì thị trường này không ai đoán trước 100% được, và chúng ta giao dịch theo xác suất, cho nên cái tỷ lệ để có những cái lệnh thua là tồn tại. Đấy, thành ra là các bạn không thể khẳng định 100% là cái lệnh này nó có lãi hay là nó bị thua lỗ để các bạn có thể giao dịch những cái khối lượng thực sự là lớn. Và để kiểm soát tốt hơn cái việc sử dụng cái đòn bẩy đó thì ở đây trên cơ sở kinh nghiệm giao dịch của hơn 10 năm của mình, tôi đưa ra một số những cái gợi ý về việc sử dụng đòn bẩy để các bạn có thể tham khảo. Với những cái bạn giao dịch scalper hay là giao dịch lướt sóng, các cái lệnh giao dịch ở đây thường nó chỉ tồn tại trong một khoảng thời gian rất là ngắn thôi. Đấy, các bạn giao dịch và các bạn chốt lệnh nhanh. Thì với những người giao dịch scalper này, các bạn có thể sử dụng cái đòn bẩy cao, đó là 1/200 cho đến 1/1000. Với những người giao dịch scalper thì cái khoảng để chốt lời nó cũng là ngắn, có thể là một vài pip. Thành ra là người ta thường sẽ giao dịch với một cái khối lượng lớn, và chính vì để có thể giao dịch được cái khối lượng lớn thì chúng ta sẽ cần phải sử dụng những cái đòn bẩy lớn. Ở trái với đó thì những người giao dịch day trader, swing trader hoặc là giao dịch dài hạn thì có thể sử dụng cái đòn bẩy nhỏ hơn. Và càng giao dịch dài hạn thì chúng ta càng nên sử dụng cái đòn bẩy nhỏ. Bởi vì khi này thực tế là cái việc sử dụng đòn bẩy lớn nó cũng không cần thiết. Các bạn biết là giao dịch dài hạn ấy thì cái khoảng biến động của thị trường nó cũng sẽ lớn hơn. Và rõ ràng một cái lệnh giao dịch trên thị trường càng để lâu thì càng nguy hiểm. Và chính vì cái tính chất nguy hiểm đó cho nên là chúng ta nên sử dụng những cái đòn bẩy thấp và giao dịch những cái khối lượng vừa phải thôi. Thực hiện giao dịch một cái lệnh nào đó thì chúng ta cần phải tính toán cụ thể cái khối lượng giao dịch cũng như là cái rủi ro mà chúng ta có thể chấp nhận cho cái lệnh đó. Ở dưới đây là một số mẹo sử dụng đòn bẩy an toàn và hiệu quả các bạn có thể tham khảo. Thứ nhất đó là chúng ta phải luôn đặt stop loss để bảo vệ tài khoản khỏi biến động bất ngờ. Thứ hai đó là không dùng full margin. Các bạn nên để lại một cái phần vốn hay là cái phần free margin trong tài khoản giao dịch của bạn nó vẫn còn dương ấy. Cái việc để lại một cái phần vốn như thế này nó phục vụ cho cái tình huống đó là giá nó có những cái sự biến động ngược so với cái lệnh chúng ta giao dịch. Và trong thực tế giao dịch thì cái việc biến động ngược đó nó rất là bình thường thôi. Trước khi cái lệnh của chúng ta nó có lãi thì có thể là ban đầu nó sẽ bị âm một chút. Lưu ý thứ ba đó là cần phải tính toán trước rủi ro cho mỗi lệnh và không nên vượt quá 2% vốn. Ở thực tế giao dịch ấy thì nó có những cái tình huống như thế này. Thay vì các bạn giao dịch một cái tài khoản lớn thì các bạn có thể giao dịch những cái tài khoản nhỏ. Tức là chúng ta mở nhiều tài khoản và chia nhỏ vốn ra. Và khi chúng ta chia nhỏ vốn ra như thế thì có những bạn sẽ lấy luôn cái tài khoản đó là cái rủi ro cho mỗi lệnh. Tức là gì? Chẳng may cái lệnh giao dịch của các bạn nó bị ngược xu hướng thì các bạn cùng lắm là bị cháy cái tài khoản nhỏ đó. Thay vì cháy cái tài khoản lớn nhé thì chúng ta cháy cái tài khoản nhỏ đó. Và cái rủi ro ở đây đó là rủi ro toàn bộ tài khoản. Đấy, và lưu ý đó là tài khoản nhỏ thôi nhé. Thế còn nếu như mà rủi ro toàn bộ tài khoản lớn thì cái điều không nên chút nào, đúng không ạ? Lưu ý thứ tư đó là nên kiểm tra lại margin thực tế trong cái phần mềm giao dịch MetaTrader 4, MetaTrader 5 hoặc là Ctrader. Đó thì các bạn nên kiểm tra lại cái phần này. Đấy, xem là cái free margin nó còn nhiều hay không, cũng như là cái margin level có tỷ lệ nó có cao hay không. Bởi vì có thể là cùng một cái đòn bẩy như thế này nhưng mà khi chúng ta giao dịch với những cái sản phẩm khác nhau thì cái phần ký quỹ nó cũng sẽ khác nhau, và lúc đó thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái phần free margin. Và cái lưu ý cuối cùng đó là sử dụng đòn bẩy nào đi chăng nữa ấy, thì trong cái quá trình giao dịch chúng ta cũng không nên gồng lỗ. Việc sử dụng đòn bẩy cao có thể đẩy nhanh cái tốc độ cháy tài khoản của bạn nếu như thị trường đi ngược. Và thì trên đây là toàn bộ những thông tin liên quan đến đòn bẩy trên sàn IC Market mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Hy vọng rằng qua video này bạn đã hiểu rõ hơn về đòn bẩy trên sàn IC Market và biết sử dụng nó một cách hợp lý. Nếu các bạn thấy video hữu ích thì hãy bấm like và subscribe để không bỏ lỡ các nội dung chuyên sâu về giao dịch Forex nhé. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo.